Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sensitivity Shop. Hôm nay thì mình sẽ tiếp tục mang đến một nội dung mới liên quan đến bộ định tuyến MicroTik. MicroTik thì chúng ta cũng đều biết rồi, đây luôn là thương hiệu router được đánh giá cao bởi sự tùy biến cao và tích hợp nhiều chức năng hữu ích. Trong đó không thể không kể đến Hotspot là một tính năng khá phổ biến được sử dụng nhiều trong các mạng doanh nghiệp, trung tâm thương mại hoặc điểm vui chơi giải trí. Trong video này thì các bạn hãy cùng Sensitivity Shop tìm hiểu xem Hotspot nó là cái gì, dùng như thế nào và đặc biệt là cấu hình trên router MicroTik ra sao nhé. Hotspot là một tính năng cho phép chúng ta truy cập Internet thông qua một điểm truy cập mạng, có thể là thông qua Wi-Fi hoặc mạng dây Ethernet, nhưng cần phải xác thực trước khi sử dụng. Hay hiểu đơn giản thì Hotspot chính là một cái giao diện xác thực mà người dùng phải nhập các thông tin được cung cấp sẵn để login vào mới có thể truy cập Internet. Ở trang đăng nhập này chúng ta có thể thiết kế được các hình ảnh, banner quảng cáo, trang chào để nhằm mục đích truyền thông quảng bá thương hiệu của riêng mình. Tính năng này cũng gần giống với Wi-Fi marketing trên các thiết bị Wi-Fi. Tuy nhiên, điểm khác biệt chính là Hotspot có thể quản lý được nhóm người dùng truy cập bằng các chính sách khác nhau cũng như là sử dụng được cho mạng có dây. Và đặc biệt đối với mục đích marketing thì Hotspot trên router MicroTik sẽ rất hữu ích cho trường hợp mà chẳng may hệ thống của các bạn đang sử dụng những dòng Wi-Fi giá rẻ, không có hỗ trợ Wi-Fi marketing thì các bạn cũng sẽ không cần phải thay thế hệ thống Wi-Fi để quảng bá thương hiệu. Với những tiện ích như vậy thì Hotspot có thể được sử dụng trong nhiều môi trường như là quán cà phê, nhà hàng, khách sạn thì chúng ta có thể cung cấp Wi-Fi miễn phí cho khách, đồng thời cũng có thể hiển thị trang chào để quảng bá thương hiệu, menu cũng như là quảng cáo. Ngoài ra còn có thể giới hạn thời gian và băng thông truy cập nữa. Thứ hai là trong các trường học, ký túc xá, chúng ta có thể cấp quyền truy cập cho học sinh, sinh viên bằng tài khoản cá nhân, quản lý lịch sử truy cập và lọc nội dung nếu cần. Thứ ba, với môi trường doanh nghiệp thì kiểm soát nhân viên truy cập Internet theo tài khoản cá nhân sẽ rất đơn giản với tính năng Hotspot. Và cuối cùng là dịch vụ Internet công cộng tại công viên, ga tàu, bến xe, v.v. sẽ cung cấp Internet miễn phí cho người dùng và hiển thị thông tin, lịch trình cũng như là những lưu ý cho người dùng trên trang chào nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ công cộng. Router MicroTik cho phép bạn tạo hồ sơ người dùng ngay trên cơ sở dữ liệu cục bộ của router để cấp quyền truy cập Internet, đồng thời cũng cho phép kết nối Radius Server để lấy dữ liệu tài khoản người dùng trong trường hợp bạn cần xác thực nhiều đối tượng riêng biệt. Cách kết nối với Radius Server thế nào thì mình sẽ hướng dẫn trong các bài viết tiếp theo nhé. Để thực hiện cấu hình Hotspot ở đây thì mình sẽ sử dụng một mô hình phổ biến như sau. Trong đó thì router MicroTik sẽ kết nối với Internet và AP sẽ phát Wi-Fi cho người dùng truy cập. Ngoài cổng WAN thì các cổng còn lại trên router mình sẽ để chung một brick LAN và dùng giải IP 192.168.88.0/24. Trước hết thì các bạn cần mở phần mềm Winbox lên để cấu hình nhé. Sau đó thì truy cập vào menu IP. Tìm đến mục Hotspot, chọn Hotspot Setup và thiết lập nhanh một vài thông số như là Hotspot Interface thì các bạn hãy chọn cổng mạng LAN đang sử dụng nhé. Ở đây do mình đã nhóm các cổng vào một brick nên mình sẽ chọn là brick LAN. Cùng với đó là giải mã của cổng LAN hoặc brick. Address Pool ở Network chính là giải IP mà router sẽ cấp tự động cho client. SSL Certificate thì mục này sẽ cho phép bạn truy cập trang login Hotspot bằng HTTPS giúp bảo mật thông tin đăng nhập hơn. Tuy nhiên các bạn cũng cần phải mua chứng chỉ SSL để sử dụng. Còn ở đây mình chỉ sử dụng mặc định nên mình sẽ chọn là none thôi. IP address ở SMTP server. Ở đây nếu cơ quan của bạn có đăng ký máy chủ SMTP thì có thể nhập IP ở đây nhé. Còn bình thường chúng ta không có thì các bạn cứ để mặc định và ấn next thôi. Với DNS server thì các bạn cần chọn IP của DNS server để có thể truy cập Internet nhé. User password thì tất nhiên rồi, các bạn phải tạo một tài khoản người dùng để login. Tài khoản này sẽ được sử dụng cho một phiên đăng nhập thôi. Mặc định khi bạn đã đăng nhập bằng tài khoản này rồi thì người khác không thể dùng nó để đăng nhập nữa. Sau khi cấu hình xong thì các bạn có thể thấy rằng là Hotspot Profile đã được khởi tạo. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành các bước cơ bản để cấu hình Hotspot rồi. Bây giờ mình sẽ bắt thử Wi-Fi để sử dụng nhé. Sau khi kết nối với Wi-Fi thì trình duyệt trên máy tính sẽ tự động mở trang login ra.
Các bạn chỉ cần nhập thông tin đã cấu hình vào và sử dụng Internet thôi. Và ngoài ra trên phần mềm Winbox thì các bạn cũng có thể theo dõi được thông tin của client như địa chỉ IP, địa chỉ MAC, uptime, băng thông đang sử dụng trong thẻ Active. Và vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cấu hình hotspot một cách cơ bản nhất, và để tùy chỉnh thêm một số thông tin giúp cho các bạn quản lý người dùng một cách hiệu quả hơn thì ngay sau đây mình sẽ giới thiệu thêm một số cài đặt nâng cao hơn. Đầu tiên là tạo thêm các tài khoản để login. Để tạo nhiều tài khoản login khác nhau thì các bạn vào thẻ user trong menu IP, hotspot. Ở đây các bạn có thể thấy tài khoản admin đã tạo ban đầu. Các bạn hãy ấn New để tạo tài khoản mới và lưu ý điền đầy đủ username và password nhé. Ngoài ra các bạn cũng có thể chọn user profile khác để áp dụng chính sách khác lên tài khoản mới. Profile này các bạn cũng có thể tạo thêm trong thẻ user profile nhé. Thứ hai là nâng số lượng phiên đăng nhập cùng một tài khoản. Mặc định khi các bạn tạo một tài khoản như là bước setup nhanh ban đầu thì tài khoản đó sẽ chỉ được sử dụng cho một phiên kết nối thôi. Tuy nhiên thì các bạn cũng hoàn toàn có thể nâng số lượng kết nối lên tùy theo mong muốn. Các bạn chuyển sang thẻ user profile nhé. Chuyển xuống cho mình dòng shared user. Ví dụ ở đây mình sẽ để là 10 phiên đăng nhập được cùng lúc, sau đó click OK là xong. Tiếp theo là đặt ra giới hạn băng thông cho một số nhóm người dùng khác nhau. Vẫn trong cái thẻ user profile, các bạn chuyển đến dòng rate limit ngay bên dưới. Ví dụ mình muốn giới hạn cho cái profile này, default là upload 5 MB và download 10 MB thì mình sẽ nhập như sau. Các bạn lưu ý đơn vị megabit sẽ viết là M, kilobit là K và giga là G viết hoa nhé. Để giới hạn băng thông hiệu quả cho nhiều đối tượng thì các bạn cũng nên tạo thêm các user profile cho các nhóm người khác nhau nhé. Đối với các nhà hàng, quán cà phê thì thường mong muốn giới hạn thời gian truy cập Wi-Fi nhất định cho khách để nâng cao hiệu quả kinh doanh. Điều này có thể dễ dàng thực hiện được khi các bạn thiết lập session timeout bằng cách ấn vào dấu cộng để thêm. Trên đây mình sẽ giới hạn thời gian sử dụng là 2 tiếng. Sau 2 tiếng thì người dùng sẽ tự động bị log out. Cuối cùng là tùy biến giao diện login của hotspot. Đây có lẽ là phần mà nhiều bạn quan tâm nhất, bởi vì thiết kế một trang chào bắt mắt, ấn tượng sẽ nâng cao trải nghiệm người dùng và quảng bá hiệu quả cho thương hiệu của mình. Trước khi tự thiết kế thì mình muốn các bạn hãy nắm rõ cấu trúc thư mục file mà Microtik đã thiết kế để người dùng tùy biến. Sau khi kết nối vào mạng thì các bạn mở file Explorer trên máy tính lên và truy cập vào đường dẫn như sau. Trong đó địa chỉ 192.168.88.1 là IP mình đã đặt cho Brick LAN. Các bạn đặt IP cho cổng LAN là gì thì nhập IP đó vào nhé. Tiếp theo thì các bạn nhập username và password đăng nhập của Microtik và click Log On. Lưu ý đây là tài khoản các bạn sử dụng để truy cập Microtik chứ không phải là tài khoản đã tạo để login hotspot nhé. Sau khi vào được hệ thống file thì các bạn lần lượt truy cập vào folder flash và hotspot. Tại đây sẽ có toàn bộ thư mục cần thiết để các bạn chỉnh sửa thiết kế. Trong đó cần lưu ý những thư mục và file như là CSS sẽ chứa các file .css để định dạng giao diện, ví dụ như là màu sắc, bố cục, phông, vân vân. IMG thì sẽ chứa hình ảnh hiển thị trên giao diện hotspot bao gồm logo, biểu tượng, nền, vân vân. XML thì thường chứa các file cấu hình nâng cao hoặc giao diện động nếu có sử dụng XML layout. Login.html thì là trang chính người dùng sẽ thấy khi kết nối vào mạng và chưa đăng nhập. Status.html thì sẽ hiển thị trạng thái sau khi người dùng đã đăng nhập như là thời gian, số lượng sử dụng, nút logout, vân vân. Logout.html thì là trang hiển thị khi người dùng đã logout khỏi hotspot. Để thiết kế được giao diện theo ý muốn thì tất nhiên sẽ đòi hỏi các bạn cần có một chút kiến thức về code frontend. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể call API bên ngoài để hiển thị thêm thông tin cũng như là ghi log vào database từ xa nữa nhé.
Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn các bước cấu hình cơ bản tính năng hotspot trên router Microtik và một số cài đặt thêm. Việc cấu hình hotspot trên router Microtik sẽ mang lại sự linh hoạt và khả năng kiểm soát cao trong việc quản lý truy cập mạng. Kết lại video này thì mình hy vọng các bạn có thể dễ dàng thiết lập một hệ thống hotspot mạnh mẽ đáp ứng nhu cầu sử dụng mạng của người dùng. Nếu có bất kỳ thắc mắc nào thì hãy để lại comment bên dưới phần bình luận để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên dành vài giây để like, share cũng như là subscribe kênh của CNVT Shop nhé. Cảm ơn và chúc các bạn thành công.